cuộc đời cứ trôi, ta nhìn lại ngày tháng còn bên nhau, cùng những thăng trầm. Tại sao không vẫy tay chào nơi ta đứng bây giờ, hai nơi hai người xưng, đợi em bước qua để khiến anh nhận ra là đôi mắt em còn đang buồn. Dòng người vội vàng bước qua, dường như chỉ hôm thế thôi, đôi môi chia làm đôi, như ta đang mong vậy thôi. Người nghẹn ngào bước đi, dường như chúng ta quay về, giấu trái tim mình và đừng tổn thương khi thấy nhau. Đoàn tàu kia dừng lại, trôi đi theo mây trời, từng cảm xúc trong tim.